Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tình yêu và giới tính trên website mạng y tế.vn. Vợ từ chối tôi, nhưng lại tự mình làm chuyện đó. Gần đây, vợ tôi thường xuyên từ chối gần gũi, lý do thường là mệt quá, hoặc ngại con cái còn chưa ngủ. Nhưng có một lần, tôi vô tình bắt gặp vợ đang tự mình làm chuyện đó. Điều này làm tôi rất bất ngờ và đau khổ. Chẳng lẽ tôi tệ đến vậy hay sao? Lý Hoàng Hát, TP, Hồ Chí Minh, tư vấn, thạc sĩ, bác sĩ. Nguyễn Thế Lương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thận Hà Nội, Giám đốc Trung tâm Nam khoa Andos. Dĩ nhiên, không phải bỗng dưng mà họ tự làm cho mình sướng. Bởi vì bản chất của mối quan hệ thể xác muôn đời vẫn phải là bản hoan ca dành cho hai người. Những người từng tự làm chuyện đó, phải thừa nhận với lòng mình rằng, mặc dù vẫn được hưởng những đê mê tại chỗ, nhưng sao bằng được cảm giác tổng hòa của mắt tha thiết nhìn, tay ra giết ôm, của những lời thì thầm không đầu không cuối, thậm chí cả những ngôn ngữ trần trụi, mà khi tỉnh táo, người ta có thể cảm thấy đỏ mặt, cho đến tận khi chốt hạ bằng cơn khoái ngất dữ dội từng được so sánh như thể cầu chì nổ tung. Với một người chồng, việc vô tình chứng kiến vợ tự làm chuyện đó, trong khi mình cũng chưa đến nỗi bún hóa, không chỉ đem đến cảm giác đau khổ mà còn gần như là điều xúc phạm sĩ diện đàn ông. Chúng tôi rất chia sẻ với bạn qua câu cảm thán, chẳng lẽ tôi tệ đến vậy hay sao? Tuy nhiên, mọi chuyện không tệ lắm nếu như bạn hiểu rằng vợ bạn không cá biệt. Và rằng điều đó chưa hẳn khẳng định bạn không làm tròn bổn phận của một người đàn ông. Đầu tiên, chúng tôi sẽ giải thích cho bạn. 1. Tại sao con người lại thích thủ dâm? Đây là hành vi sử dụng mọi cách kích thích hưng phấn, ngoại trừ hoạt động quan hệ tình dục nhằm mang lại cực khoái cho bản thân. Thủ dâm đa số được thực hiện bằng tay. Một số trường hợp là có người khác làm thay, dĩ nhiên cũng bằng tay. Ngoài ra, còn bao gồm cả việc sử dụng những dụng cụ hỗ trợ tình dục, sex toy và kích thích ngoài vùng kín. Bạn cần nhớ lại cảm giác tò mò của chính mình khi cơ thể có những dấu hiệu đổi thay đầu tiên, đặc biệt khi bước vào tuổi dậy thì. Một cách vô thức, chúng ta thường có những hành động tự vuốt ve, đụng chạm để xem cơ thể có cảm giác thế nào. Tùy vào điểm rơi của tay, cơ thể sẽ có những phản ứng khác nhau. Nam giới thường tò mò nhất về bảo bối, vì thế bằng nhiều cách họ sẽ động chạm thẳng vào đó. Cơ thể đàn bà có nhiều điểm nhạy cảm hơn nên sẽ có nhiều hình thức kích thích hơn. Và nếu đi đủ xa, bạn có thể đạt tới cơn cực khoái. Sự co thắt nhịp nhàng của các cơ tạo nên cảm giác dễ chịu, sung sướng. Theo nhiều nghiên cứu, thì gần 100% đàn ông hoặc đàn bà đều có những ký ức tự sướng trong thời kỳ dậy thì. Một phần do ở tuổi này, testosterone hormone giới tính nam, đồng thời là hormone chi phối ham muốn tình dục, tiết ra mạnh mẽ đã thôi thúc nhu cầu kiếm tìm cảm giác thỏa mãn. 2. Tự sướng vô hại, vô tội hay bệnh hoạn đáng xấu hổ. Tình dục là nhu cầu hết sức bình thường của con người. Trước đây, người ta nói nhiều đến thủ dâm nam, mà ít nhắc đến thủ dâm nữ. Nhưng trên thực tế, thủ dâm ở nữ cũng phổ biến, thậm chí cách thức cũng đa dạng. Tuy nhiên, do bản chất của giới nữ có phần kín đáo hơn nên ít bị phát hiện. Thủ dâm về cơ bản cũng là một cách tự thỏa mãn tình dục. Nó vô hại và vô tội. Thủ dâm chỉ bị coi là bệnh hoạn hay đáng xấu hổ nếu nó được thực hiện ở nơi công cộng hoặc trước mắt người khác. Lúc đó, hành vi thủ dâm sẽ mang tính quấy rối và khiêu dâm. 3. Phụ nữ có thể lên đỉnh sau 2-3 phút tự sướng. Tiến sĩ Sadie Ellison, một chuyên gia tình dục học và là CEO của hãng đồ chơi tình dục Tickle Kitty Mỹ chia sẻ, phụ nữ mất nhiều thời gian để đạt cực khoái hơn nam giới. Thời gian để kích thích các dây thần kinh của người phụ nữ và để lượng máu đi tới vùng kín đầy đủ. Dấu hiệu sẵn sàng cho một chuyến cất cánh thành công có thể mất đến 15 hay 20 phút dạo đầu. Trên thực tế, không phải mọi đàn ông đều có thể kiên nhẫn dìu bạn tình đi qua 15 đến 20 phút đó. Ấy là còn chưa tính đến khả năng sự vụng về của bạn tình, khiến cho đối tác nữ
hoặc là chỉ cảm thấy buồn buồn như bị cù, hoặc là cảm thấy bản thân đang bị sử dụng thô bạo. Đàn bà tránh được hết những rủi ro đó một khi họ quyết định tự sướng. Đó là vì họ dễ dàng hiểu mình chạm vào đâu và làm thế nào thì sướng. Thay vì phụ thuộc hên xui vào bạn tình, nhiều phụ nữ có thể lên đỉnh trong vòng 2 đến 3 phút khi tự sướng, nhưng sẽ mất 10 phút hoặc lâu hơn, thậm chí không thể đạt đỉnh khi thực hiện với bạn tình. Chuyên gia tình dục Kalai Jansen sống tại Toronto cho biết, một số người chỉ đạt được cực khoái thông qua thủ dâm. Vì bản chất thủ dâm là dùng tay hay dụng cụ hỗ trợ tác động vào điểm G để tạo khoái cảm. Trong khi hoạt động truyền thống chưa chắc đã chạm được đến điểm G, cũng như chưa chắc bạn tình đã kích thích đúng độ. Quan trọng nhất, đôi tay rất linh hoạt và nhạy bén hơn nhiều so với dương vật. Bởi thế, đây là một tư vấn nhỏ dành cho bạn. Nếu biết kết hợp giữa việc dùng tay kích thích và hoạt động truyền thống, sẽ mang lại những giây phút cao trào không thể cưỡng lại. Về tần suất thủ dâm của nữ thì ít hơn so với nam. Xem bảng kết quả điều tra quốc gia về hành vi và sức khỏe tình dục. Với 5.865 người Mỹ ở độ tuổi 14 đến 94 trong tháng 3 đến tháng 5 năm 2009, in trên trang báo này. Giải thích điều này như thế nào? Nàng có thể tìm thấy niềm vui khi tự mình biết những đòi hỏi từ cơ thể, chứ không cần những hoạt động kéo cưa lừa xẻ quá chóng vánh. Số lần tự sướng ở chị em hạn chế, có thể do quan niệm cũ kỹ từ xã hội. Nó như một sợi dây ràng buộc đeo đẳng đến khi họ trưởng thành. Hầu hết các chàng trai bắt đầu thủ dâm trước 10 tuổi, trong khi phụ nữ thường bắt đầu ở độ tuổi 20, ông Jansen cho biết. Đàn ông có thể tự sướng ở mọi nơi. Họ không chú ý lắm tới vấn đề cảnh quan, mà chỉ cần giải tỏa và tạo khoái cảm. Nhưng đối với nữ giới, môi trường là yếu tố đầu tiên cần cân nhắc. Có lẽ cô ấy cần một lọ bôi trơn đặc biệt, thắp vài ngọn nến hay dọn dẹp phòng tắm trước khi chính thức bắt đầu. Cách thức tiến hành cũng khác hẳn nhau. Trong khi nam giới khá mạnh bạo, đôi khi còn hùng hục, thì phụ nữ thiên về nhẹ nhàng và tinh tế. Tuy nhiên, vẫn có một tỷ lệ nhất định chị em khá mạnh mẽ trong lúc đó. Về vị trí, thì đàn ông chỉ có một, còn phụ nữ thì người ta có thể tìm tới cả chục điểm kích thích. Khi đàn ông thủ dâm, họ có một mục tiêu rõ ràng trong tâm trí. Bùng nổ. Nhưng đối với rất nhiều chị em, đạt được điều đó hay không cũng không quan trọng, Ellison cho hay. Một số phụ nữ hài lòng với hành động tự thỏa mãn của họ trước khi đạt cực khoái. Điều này có thể là sự khác biệt lớn nhất giữa hai giới. Đây là cách dành thời gian cho chính mình và để bản thân tự cảm nhận sự hài lòng. Lời khuyên của bác sĩ. Chắc hẳn bạn Lý Hoàng Hát đã phần nào yên tâm sau những lý giải của chúng tôi. Chưa thể khẳng định bạn tệ quá, bởi vì cái cảm giác tự sướng, nó đưa đến những cảm giác đặc biệt hơn cho vợ bạn. Có thể nó liên quan tới cực khoái nông. Đó là cơn rùng mình ngây ngất, khi âm vật và những vùng lân cận được kích thích nhẹ nhàng, liên tục tăng dần lên. Bởi vậy, ông chồng khôn ngoan, cần làm tốt hơn khúc dạo đầu. Phải lao động với tinh thần cống hiến hơn cho vợ mình, chứ không phải chỉ biết khoan phá. Các nhà tình dục học trên thế giới đã chỉ ra mỗi cơ thể phụ nữ đều có 12 điểm nhạy cảm. Vậy thì bạn nhớ nhé, có tới 12 điểm để bạn thỏa sức sáng tạo, khiến nàng không bao giờ dám quên bạn. Và chắc là sẽ quên phát cái hành động tự sướng kia. V. H. T. Ghi. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.